đó, hầm phía trước mặt con đó. Vô ba cái hầm. Cái hầm này đâu mà ngắn hơn hầm nãy đúng không? Ừ. Ngắn hơn nhiều. Có một chút mà. Ngắn hơn hầm của Liêm luôn. Ngắn hơn. Sát vào biển luôn kìa. Sao có đó? Qua bên ba này mới đúng.